Anh chàng đưa hai cô gái về nhà chơi bài, nhưng lại quên báo cho người bạn cùng phòng. Kết quả là lúc ba người đang chơi, thì bạn cùng phòng bất ngờ thức dậy, vừa gãi mông vừa đi thẳng vào bếp, mở tủ lạnh ra, lấy một chai coca lạnh rồi tu ngực, uống xong thì sảng khoái ở một cái, sau đó thoải mái ngoài mũi, rồi chuẩn bị quay về giường ngủ tiếp. Nhưng vừa quay đầu lại, thì thấy ba đôi mắt đầy hoang mang đang nhìn chằm chằm mình. Nào anh bạn đứng hình mất mấy giây, sau đó ngại ngùng ngộ ra, tay chân luống cuống không biết để đâu, quay phắt người lại định chạy nhưng sau lưng là bếp, nhìn xuống đất cũng chẳng thấy cái lỗ nào chui, chỉ đành cuống cùng chạy thẳng về phòng mình. Anh chàng lo lắng cho trạng thái tinh thần của bạn cùng phòng, liền gõ cửa phòng anh ta, nói rằng mấy cô gái đã đi rồi. Anh bạn tin thật, mở cửa ra và ngay lập tức xả một tràng như bão tố vào mặt anh chàng. Tại sao không nói trước là có con gái hả? Lần tao bẽ mặt thế này đây, sau này ra ngoài chắc tao phải đeo mặt nạ mất. Anh chàng vội trấn an, yên tâm, mấy cô ấy sẽ không kể ra đâu. Nhưng bạn cùng phòng vẫn hoang mang. 我说他那样嘴里挺碎，尤其是那白衣服那个。 Nói một hồi khô cả miệng, anh ta đi ra phòng khách lấy nước uống, nhưng vừa bước ra, thấy hai cô gái vẫn đang nhìn chăm chăm vào mình.